Hola, mình là Dương. Mình nào giờ chưa có dịp được quen biết chị Trần Thanh Thảo, nhưng mà thấy bạn bè xôn xao đi xem triển lãm nhiếp ảnh của chị về và khen nhiều, cho nên là mình cũng tò mò đi xem coi nó làm sao. Sơ sơ thì mình thấy hình như là chị chụp bằng Leica và triển lãm cũng có sự tài trợ của Leica Việt Nam. Nội dung thì hình như chị chụp về một chuyến đi Tây Tạng hay Nội Mông, mình không có rõ, các bạn cùng xem với mình nha. Thông tin chính thức về triển lãm thì mình đã có thu thập từ website của chị Thảo và để ở phần dưới chú giải của video này nha các bạn. Triển lãm được tổ chức tại một studio nhiếp ảnh lớn ở gần trung tâm Sài Gòn, và ấn tượng của mình khi mới bước vào không gian này là mình thấy rất chuyên nghiệp, từ tổ chức lối đi, setup ánh sáng cho đến trưng bày các cái tác phẩm. Cảm giác khi mà xem tác phẩm nhiếp ảnh á, được in ra trên khổ lớn, trưng trổ rất là nhiều chi tiết và rõ nét thì xem rất là đã mắt. Bây giờ thì mình sẽ đi xem qua một lượt rồi sẽ chọn ra một số tác phẩm ưa thích của mình ở cuối video nhé. Để lúc nào mình cũng cảm thấy là mình phải khao khát, hoặc là mình ham muốn, hoặc mình phải giống như là vượt lên sức mình vậy á, tìm ra được cái mà mình nghĩ là nó đẹp. Nên những cái đẹp với nhau mình hẹn hò lại, bữa nào mình học mà về một cái đẹp là tại vì mình sẽ làm được trường không biết là
phải như là vượt lên chính mình để tìm ra được những cái mà mình nghĩ là nó đẹp, là những cái để chụp nhau để nó là bữa nào cũng hợp mình và nó đẹp đẹp là tại vì mình sẽ làm chụp được và vì cái đó là đúng thì Sau khi mà đi xem qua một vòng không gian triển lãm 224 by Trần Thanh Thảo thì các bạn có ấn tượng như thế nào? Sau đây là những tác phẩm mà mình yêu thích nhất tại triển lãm lần này.
Triển lãm 224 đã đem lại cho mình sự xúc động cũng như có thêm cảm hứng để mình tiếp tục theo đuổi với nhiếp ảnh. Hy vọng là sau này được xem thêm nhiều triển lãm nhiếp ảnh chuyên nghiệp như vậy nữa của chị Thảo cũng như là của các nhiếp ảnh gia khác. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại các bạn trong video sau. Gracias.